Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Tuyệt thế đường môn 2, Y Lai Khắc Tư có lẽ chính là nhân vật thần bí, sở hữu sức mạnh tuyệt đỉnh được rất nhiều người yêu thích đúng không nào? Cũng bởi sự thần bí đó, cho nên những lần xuất hiện hiếm hoi của vị lão giả này đều khiến khán giả phải tò mò về những năng lực mà ông còn ẩn giấu. Và không để các bạn chờ lâu, ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu xem nhân vật được xem là linh hồn của bộ phim này sẽ hỗ trợ Hoắc Vũ Hạo trong quá trình trưởng thành như thế nào nhé. Đầu tiên, nói qua một chút về Y Lai Khắc Tư, ông được người ta biết đến với nhiều tên gọi khác nhau, điển hình là Tử Linh Thánh Pháp Thần, Trường Miên Thiên Tai, Phong Linh Pháp Sư hay Y Lão. Sở hữu thể chất Quang Minh chi tử, tu vi của ông đã đạt tới cấp bậc cửu gia đỉnh phong. Xuất thân là con trai Quang Minh trong thời đại huy hoàng giáo đình, ông bị gán cho tội phản quốc và bị sát hại. Cũng từ đây, ông đã khắc hóa và trở thành Tử Linh Thánh Thần, vốn đem trong mình nhiều thù hận, nhưng khi ở tại Thánh Ma Đại Lục, ông đã gặp được người kế thừa của mình là Long Hạo Thần. Trải qua nhiều biến cố, chứng kiến tình cảm sâu đậm giữa đệ tử của mình và Thánh Thải Nhi, thù hận của ông đã được hóa giải. Sau khi đem vĩnh hằng chi tâm cứu sống Long Hạo Thần, ông đã chuyển lại Tử Linh Ma Pháp cho Thải Nhi và bỏ mạng. Tuy nhiên, bởi vì linh hồn lực lượng của Y Lai Khắc Tư quá mức cường đại, tại thời khắc tử vong đã phá vỡ không gian, có một luồng thần thức còn sót lại, đi xuyên qua vị diện tới Đấu La Đại Lục. Lúc ấy, vừa lúc Thiên Mộc Băng Tòng cùng Hoắc Vũ Hạo tiến hành dung hợp, sinh ra năng lượng ba động rất mãnh liệt, liền đem theo thần thức của Y Lai Khắc Tư cũng hấp dẫn tới, cho nên ông cũng tiến vào bên trong thức hải của Hoắc Vũ Hạo và ngủ say trong đó. Mãi cho đến khi Hoắc Vũ Hạo có trận đối đầu với Vu Phong để giành chức lớp trưởng, bởi vì bản thân hắn dẫn đến oán hận trong lòng, sinh ra một loại cảm giác làm Y Lai Khắc Tư rất quen thuộc, từ đó đánh thức ông từ trong giấc ngủ say. Sau khi tỉnh dậy, Tử Linh Thánh Thần đã hướng dẫn Hoắc Vũ Hạo cách sử dụng tinh thần lực và trợ giúp hắn đánh bại Vu Phong. Và cũng trong lúc này, ông phát hiện ra cửu hận của Hoắc Vũ Hạo tích lũy quá nhiều, thế nên đã khuyên nhủ hắn có thể dẫn dắt, giảm bớt cửu hận, nhưng không thể để cho cửu hận này lên men. Tiếp đến, khi Hoắc Vũ Hạo lấy thân phận là Sử Lai Khắc giám sát đoàn đi thực hiện nhiệm vụ của học viện, đã bị Tào Hồn Sư bắt làm con tin. Đứng trước kẻ tự xưng là sứ giả tử thần, Y Lai Khắc Tư tuy không thể nhớ nổi những chuyện ngày xưa, nhưng ông vẫn mơ hồ cảm nhận được trước đây ông chính là tử thần. Và sau đó, ông đã mượn một chút lực lượng phong ấn của Thiên Mộc Băng Tầm, thi triển ra Phong Linh Ma Pháp giúp 12 thi nô của Tào Hồn Sư khôi phục lại thần trí. Sau khi cho những thi nô kia cơ hội báo thù để chúng lấy mạng sứ giả tử thần, nhưng theo đó, linh hồn của chúng cũng được tịnh hóa. Tiếp đến, trong lúc Hoắc Vũ Hạo tham gia một buổi đấu giá tại Tinh La Thành, Y Lai Khắc Tư đã nhận ra Phệ Linh Khắc Đao xếp hạng thứ 99 trong bảng xếp hạng khắc đao và bảo Vũ Hạo phải lấy bằng được thanh đao đó. Sau khi thông qua đấu giá đạt được Phệ Linh Khắc Đao, ông đã đem nó tịnh hóa, thanh lọc đi tà niệm và nguyền rủa sinh linh kim. Sau khi dung hợp, ông đã mở ra con mắt thứ 3 cho Hoắc Vũ Hạo. Lần thứ tư mà vị lão giả này xuất hiện là vào lúc Tuyết Đế gặp nguy hiểm. Trong khi nàng thoát ly Phong Thần Đài thì linh thức khổng lồ và linh hồn lực không cách nào duy trì được nữa. Lúc bấy giờ, Y Lai Khắc Tư đã ra tay tương trợ, giúp Tuyết Đế tiếp tục phong ấn lực lượng bổn nguyên và thoát khỏi tay tử thần trong gang tấc. Và lần thứ 5 cũng là lần cuối cùng ông xuất hiện là ở tại Hạo Thiên Tông, trong khi Hoắc Vũ Hạo được Vương Đông dẫn về nhà chơi và chuẩn bị Hàn Băng Ngọc Tùy Sàng giúp hắn tu luyện thì một sự cố bất ngờ xảy ra. Bảo vật này vô tình khiến cho Tuyết Đế bị áp chế, phong ấn bổn nguyên lực bị đốt cháy, ngay cả Thiên Mộc Băng Tầm và Băng Bích Đế Hoàng Hạt cũng không cứu được. Trong khoảnh khắc cuối cùng, khi Tuyết Đế định buông xuôi, Y Lai Khắc Tư đã hiện thân cùng mọi người, đồng tâm hiệp lực, đốt lên mảnh vụ thần thức của mình và thành công biến Tuyết Đế thành hồn linh của Hoắc Vũ Hạo, nhưng điều này cũng đã khiến ông bỏ mạng. Mà sau đó, thần thức của ông bị Hoắc Vũ Hạo đồng hóa, cũng trở thành vũ hồn thứ 3 của hắn và được đặt tên là Tử Linh Thánh Pháp Thần. Sau khi lưu lại một tia tàn lực, ông cũng nói cho Hoắc Vũ Hạo biết nếu một ngày hắn có thể trở thành thần, liền có thể thông qua dung hợp bộ phận kích hoạt thần thức này của ông. Như vậy, trên đây là toàn bộ thông tin về Y Lai Khắc Tư và những lần ông xuất hiện giúp đỡ Hoắc Vũ Hạo mà mình tổng hợp được. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!